Thì ngay tại bên em đây thì Thaco vừa hoàn thiện một chiếc Mobi Service để với mục đích là dành cho những khách hàng muốn tham khảo xe van Thaco nhưng mà chưa có thời gian lên showroom xem xe, thì xe Mobi Service này sử dụng với mục đích chạy qua nhà quý anh chị để cho quý anh chị tham khảo và lái thử luôn. Thì hiện tại dòng này là dòng TF480 AT số tự động, thùng dài 2m9. Thì bên em vẫn còn một xe là số sàn cũng thùng dài 2m9 luôn. Thì anh chị muốn tham khảo dòng nào thì liên hệ em ngay thông qua số 035 26 11 43 để em hỗ trợ đem xe qua tới tận nhà cho mình lái thử và tham khảo thêm xe ha.